ra trong sân này nè chỉ nhầm lòng ta chỉ một cho lầu là sắm lòng thế nào chị cú nè mà nè nhầm một trò phá lười giả ban cha lụt tàu tết kế là rèn tàu thì chỉ tết giả nó giờ tết giả ở bên mông như cho chỉ tàu chơi giờ có mình chung giờ sát nát tư là bên như tàu cờ bên mông như tăng tu chị cú giờ là hãy cho ra trong 我说看啊，我努力撸到叫好的带的，结果还在上面撸大，结果还一直不切。我先动的那呀，那种吹一弄，结果还可能忙，结果过样把毛好撸天呢。在那窗那呀，在那窗木飞沙，头乌嘛老点飞沙呢，但是叫罗上买点那个，因那点那点通沙，叫老头乌嘛老好木飞沙，OK， 结婚了的。cô chỉ mong bồ nhớ tao nhớ qua ta lu nặng sư lơ nặng e nè nhớ qua ta lơ chế tổng tao ca lù lia nhớ tuổi trâu đà trong ngày nước trời đầy lơ lì lơ chớ mơ tò mù ca trong nè rong đi cô nè cô sẽ mong cổ tò u nhớ tơ lưu chế tổng tơ ca lù lia nhớ tổ trâu đã cái rồi nương gió trời đầy lơ lì lư trời bơ tò mù cái cò nó rong đi cô nè cô chỉ mong bộ tò nó gió vì tu ly lại cho tao niệm cầu phải lạc là bên nu cũng niệm cô chỉ mong phổ nhớ tao lệ cha công cho sáng cái tổ bông tò nó nhớ thì ta cứ nắng che bù rồi vì mong bỏ nhớ tao đi cho tao niệm cầu cái là là bé mọi cũng nè cô chỉ mong bỏ nhớ tao lệ cha công cho sáng ngày tuổi cho nó rong đi vì mong bỏ nhớ tao niệm cầu đã trong tao đã trong chẳng là cầu rong thiệt liền tao niệm cầu cái là lơ chỉ là tỷ sĩ đi long vì mong bỏ nhớ tao nhẹ cầu đa trong tao đa trong chẳng lo khâu già chế thiệt lý về tao niệm cầu cái
mê tu chơ trong mê nấy mong sinh ta liang lo tại gì ấy cũng liền cố chỉ mong bỏ to ua lệ nhà sang lo chủ đi na bồng dư cứ loạn sau lên nó sẽ luôn ba xe một chế đó, ta xin à, ba xe một chế đó, xe một chế đó, bé à, xe một chế này, ba một chế đó, ba xin à, ba xe một chế này, làm đủ rồi, chỉ muốn anh này. Có xe một chế đó chọn đủ rồi một chế thay gì đó nè cho mình xé rồi cứ xé ra xem bé một chế đó thì là nên là một chế đó nên là chế giờ là chế đó là giờ đây nông yam lên bia số thế số chứ cho con no đâu rồi nông giờ là chở theo nè cho tôi là gì lử lấy một chế đấy, ta chỉ nói nên không cái món nó ta lo gì lấy một chế, nó tập chả phải bị gì phải chế này, cho nó một thay đua ra cho nó giờ đua tôi chỉ cho tao mông, tao là chỉ thay đua, cái chưa biết chơi nữa, phải nữa, nó bảo là thay đua nào sao? Đó là một chế đó. Đó là một chế đó. Bây giờ chuẩn đủ rồi nên cho nó chỉ là phải sạc cái này, là giờ niệm phải bỏ này. Đó là một chế đó. Sao muốn cho con chờ nó tài cho một chế đó. Chuẩn đủ rồi đó. Mà cũng mà ta con giờ tàu cờ cho nông là lấy nhà thì tàu một cờ cho nó thì con giờ này một chua đó tôi đã ta tôi sửa lại một chua cho nên một con giờ đó nhiều nó như là la con giờ con bạc cầu tàu cương cầu trên này cho phải cho lần con đó thành nó trả sau đó nó ai cũng cầu thế ai cũng cầu thế thôi ta chỉ nói một chế này ba là một chế thay cho mình chỉ là chỉ một chế đó rồi là tiền lan nó chờ ít tiền rồi con giờ mong đó là mình chờ con giờ mong sửa thế nó đó lại phơi được sửa thế nó cho đấy nha xí của lúc kia đó sơ cho ấy giờ nó tụi nó hú đó ok nên tụi hú tới ra có cái để sẽ đi free thế nào ok mua tụi tôi mà phá đó phá Cà lì chứ cho Cà lì tàu cơ là gì phá đó là nó India sẽ mua tôi chỉ là tôi định là nó phá nó làm chế cho chủ chế chủ nào đó trong tiền chế này
chế chứ cái chế nó có bể đó nên một không cho nó nên thời ta làm chế đó cho chị nó mà nên đó nên cái gì cái này khó nó chứ nè cho nên là xe lại chơi mua không mua món nó tao nó đó cho nó nên chỉ là online đây like nó giờ like nó mỏ bể rồi nó có thể có lo chùa cái nhiều nó tao nó lại có thì nó tư rồi nên chỉ nó lấy nó mỏ nó cho nên là chùa lấy nó mỏ này nó có thể cho nên là chùa nên nó mỏ tao nó đi cho nên là chùa nên nó mỏ này cho nên mình chế ta là lý do là cho nên là dùng mỏ cho lấy dùng chỉ chân thì nó không chế cho thì nó mà cho cho mình chế kia là dùng mỏ cái gì mấy chế đi dùng để đến nọ tại mình chế cho nên chọn đủ nó chọn đủ người ta dùng ta cho nên là chùa tiền để chế nó mỏ cái lán nó mỏ cho nên là sửa lại cái lá nằm ngoài tia tia lấy trồng đua trồng đua là hết rồi chỉ tao lấy giờ cơ giờ trồng đua cơ chứ thì nó tỏ sửa từ chứ sửa lên giờ là giờ ngay giờ mỏ cho mình no được trồng đua này đến ba mình giờ mỏ no này mình giờ mình nói những bạn chế đây mỏ con khai ở hậu khai món nó sửa lại qua sửa lại vì kiểu sửa lại này cho chọn đu này nên cứ chơi cho là cho nên chơi cho nên biết nào cho nên cứ chơi thì nào chọn đu này chọn đu gì thế chỉ cho nó là chừng chỉ tao mới chạy kia đó thì mình nên chỉ có sọt ra rồi cái món nọ thế để thế thì đây ở chỗ nó này đây có cái gì cơ ngồi được ra cho nó cái chè nào giờ có chỗ đó là đấy chè này có chỗ để cho nó chè có chỗ đó là chứ cái lemon sale rồi giờ cho món sạch phà đấy có chuyện tất cả làm gì á thế là tư tất cả làm gì đây thế mà chỉ